anh mà cứ nhắc em là về mấy cái chuyện một tôn bằng các thứ. Không nhắc. Em thề với anh luôn. Ok. Không nhắc, nãy giờ không nhắc. Đúng một hôm thôi là Nãy giờ không nhắc. Không được Dạ. nhắc. Không nhắc, nãy giờ Em chả liên quan gì đến câu chuyện này cả. Không Anh hiểu không? Dạ không nhắc, anh coi không nhắc. Nhưng mà anh hiểu không? Dạ ok em hiểu. Em chả liên quan gì đến câu chuyện cả. Nhưng mà em không anh nhắc. đến đây thì em rất là vui. Ok, Nhưng ok. mà đừng có nhắc đến một vấn em đề hiểu gì. anh. Rồi ok. Nếu Không là em sẽ chịu trách nhiệm. là không được đâu. Em sẽ chịu trách nhiệm. Ok. Không sao. Anh có thể đến anh nói chuyện đàng Ok. hoàng tử tế Em mà nói về cái câu chuyện về Đúng rồi, quán các đúng thứ. rồi. Ok. Chứ anh đừng có lôi mà anh có câu thể- chuyện của ai vào đây nhá. Anh có thể xem lại livestream không có một vấn đề gì cả, không hề nhắc cái gì cả. Bọn em không đùa đâu nhá. Dạ, thật. Lên mạng thì Ok. như thế thôi. Dạ ok em hiểu. Bọn em luôn luôn là sẵn sàng là rất là vui, niềm Dạ. nở với ai đến đây là rất là Dạ, vui. ok. Nhưng mà về cái câu chuyện mà người ngoài vào đây là nói Ok này này, kia là em chưa nhắc một em câu chả nào. biết đâu. Chưa nhắc một câu nào. Vâng, Dạ, thế thì ok anh Đấy. cứ thoải mái. Dạ Đúng ok. không? Dạ ok. Ok anh nói vậy là ok. Ai hốt mà.